Mời quý vị và các bạn cùng đến với sới vật dân tộc Hội làng Đồng Kỵ, Bắc Ninh để theo dõi trận thi đấu vật nam nữ. Một trận thi đấu vật nam nữ rất đẳng cấp, tưng bừng, vui nhộn và mang lại rất nhiều cảm xúc nhân dịp đầu xuân năm sớm. Đây là trận thách đấu của một nữ đô vật xinh đẹp, một nữ đô vật chuyên nghiệp Triệu Anh Thư của Thái Nguyên với một trai làng Đồng Kỵ Trương Thanh Tuyền của Đồng Kỵ, một anh thợ đục rất cừ khôi của làng nghề Đồng Kỵ. Một số hình ảnh làm trận của chúng tôi. Chúng ta có thể thấy được hội làng Đồng Kỵ đã treo rất nhiều cờ và giải thưởng ở lễ hội nhân dịp đầu xuân của hội làng. Và đặc biệt là lễ hội làng Đồng Kỵ có tới 2 lễ hội đấu vật dân tộc diễn ra trong một năm. Lễ hội đây là nữ đô Triệu Anh Thư cùng bạn trai của mình đang ngồi trên khán đài. Một nữ đô rất xinh đẹp đến từ quê chè Thái Nguyên. Như vậy là vừa rồi là ban tổ chức có giải thích tại sao có kèo vật nam nữ này và được các cụ cho phép nhân dịp lễ hội để góp vui với bà con nhân dân yêu mến bộ môn võ vật dân tộc. Và trên hình ảnh quý vị các bạn là nữ đô Triệu Anh Thư của Thái Nguyên mang đai đỏ. Triệu Anh Thư sẽ thách đấu một trai làng, một anh thợ đục của làng Đồng Kỵ Trương Thanh Tuyền. Như vậy là đô vật anh thợ đục của làng Đồng Kỵ là Trương Văn Tuyền, chứ không phải Thanh Tuyền. Vậy là quý vị đã nghe rõ là ban tổ chức giới thiệu Nguyễn Anh Thư là sai, Triệu Anh Thư của Thái Nguyên và Dương Thanh Tuyền, một trai làng, một anh thợ đục rất giỏi đục của làng Đồng Kỵ. Trông gương mặt rất tinh quái và có phần lả lướt với ánh mắt khá điêu thuyền. Hai nữ đô lên đài. Những pha lên đài, những điệu xe đài rất đẹp mắt của ông đô và bà đô. Như vậy là trận đấu đã bắt đầu. Một gương mặt trẻ trung và xinh đẹp của Triệu Anh Thư. Triệu Anh Thư sinh 1999 tại quê hương chè của Thái Nguyên. Một cô gái rất xinh đẹp và ngày hôm nay cô đã lên sới vật hội làng Đồng Kỵ để thách đấu với một anh thợ đục, một anh thợ mộc rất lành nghề, trông khá rắn rết của làng nghề Đồng Kỵ. Trận đấu đã diễn ra nhanh và khá quyết liệt ngay từ đầu. Triệu Anh Thư làm gì đây? Triệu Anh Thư định đánh biếng dưới nhưng mà không thành. Dương Thanh Tuyền đứng trước một người đẹp thì Dương Thanh Tuyền liệu có thể ra được những đòn đánh sở trường của mình hay không? Thường là trước một mỹ nhân. Một pha đánh bốc đôi không thành công của Triệu Anh Thư. Làm gì đây? Một miếng sườn không thành công của Dương Thanh Tuyền. Hai đô thi đấu quyết liệt, liên tục là những màn solo đẹp mắt. Triệu Anh Thư cẩn thận bộ ấm xuyến của Dương Thanh Tuyền. Không, như còn cách khá xa.
Vừa rồi là một màn solo rất đẹp mắt. Dương Thanh Tuyền của Đồng Kỵ cũng không ngại những pha bấu víu. Một trai làng. Qua hồ sơ của ban tổ chức thì chúng tôi biết được là Dương Thanh Tuyền là một anh chàng thợ đục ở làng nghề Đồng Kỵ. Anh đục rất giỏi, cả ngày lẫn đêm. Do bị ngược sáng nên những thước phim có phần không được sắc nét. Mong quý vị và các bạn cũng có thể thông cảm và cảm thông với chúng tôi. Không thể có được góc quay tốt nhất để phục vụ quý vị và các bạn. Đấy là một cái lỗi của 24 giờ Sport, nhưng cũng mong quý vị cảm thông cho chúng tôi khi phải tác nghiệp ở một sới vật đông và ngột ngạt, chật cứng như sới vật hội làng Đồng Kỵ. Trên màn hình quý vị các bạn là nữ đô Triệu Anh Thư. Triệu Anh Thư là một nữ đô trẻ đang tập luyện thi đấu cho đội tuyển vật nữ tỉnh Thái Nguyên. Như vậy là Triệu Anh Thư, bạn trai đã xuống tận nơi để động viên người đẹp. Một hot boy, bạn trai của Triệu Anh Thư. Triệu Anh Thư cũng đã xuất hiện rất nhiều trên các sân sới vật hội làng ở những dịp đầu xuân. Tuy là một nữ đô trẻ nhưng Triệu Anh Thư cũng có khá nhiều kinh nghiệm thi đấu vật dân tộc. Mặc dù em tập luyện và thi đấu ở môn đấu vật tự do nữ. Như vậy là thời gian nghỉ giữa hai hiệp đã hết. Ông Đô và bà Đô tiếp tục thi đấu. Chúng ta hy vọng rằng ở hiệp thi đấu thứ hai này thì cả hai đô sẽ cống hiến những màn solo võ vật cực kỳ đẹp mắt. Như vậy là bên kia khán đài chúng ta có thể nhìn thấy Hiếu khổng lồ đang cầm một con iPhone 21. Hiếu khổng lồ đang ghi hình trận đấu này. Hiếu khổng lồ cũng là một đô vật, một huyền thoại vật, một đô vật rất nổi tiếng ở Việt Nam hiện nay. Trận đấu đang ở thế thăm dò, một pha không được. Triệu Anh Thư định luồn sâu và đánh hiểm. Một pha đánh không thành công của người đẹp quê trẻ. Khán giả sới vật Đồng Kỵ, bà con nhân dân Đồng Kỵ vẫn mong chờ những pha solo đẹp mắt. Làm gì đấy? Dương Thanh Tuyền dùng một miếng sườn không thành công. Như vậy là trọng tài ra tín hiệu và khán giả cũng đang phản đối tiếng còi của trọng tài. Khán giả đã phản đối tiếng còi trọng tài tình huống vừa rồi. Chúng ta chờ xem ban trọng tài sẽ phân xử ra sao. Như vậy là chúng ta thấy được là khán giả đã cổ vũ cho Triệu Anh Thư là cuồng nhiệt đến như thế nào. Nhất là các chàng trai trẻ
đã cổ vũ rất cuồng nhiệt. Ban trọng tài đã không công nhận đòn đánh của anh thợ đục trai làng Dương Thanh Tuyền. Như vậy là Hiếu Khổng Lồ đã ra động viên người đàn em của mình. Có lẽ Hiếu Khổng Lồ đã trao đổi và chỉ dạy những kinh nghiệm với người đàn em của mình ở đội tuyển vật nữ Thái Nguyên. Như vậy là anh thợ đục tiếp tục rất chắc chắn. Như vậy là anh thợ mộc làng Đồng Kỵ rất tiếc nuối ở đòn đánh trước đó không được công nhận. Và tiếp tục chúng ta mong chờ những đòn đánh đẳng cấp hơn. Làm gì đây? Một pha bóng một của Dương Thanh Tuyền. Anh Tư đã đánh nhưng mà chưa nổi. Dương Thanh Tuyền đang úp mặt vào lửa rồi. Vừa rồi một pha úp mặt vào sông quê của Dương Thanh Tuyền suýt làm hại anh ở trận đấu này. Tí nữa thì Triệu Anh Tư đã đánh nổi anh thợ đục. Rất may là Dương Thanh Tuyền đã nhờ tiếng còi trọng tài mà thoát hiểm ở pha úp mặt vào sông quê vừa rồi. Triệu Anh Thư đang là thành viên của đội dự tuyển vật nữ quốc gia. Làm gì đây? Một miếng sườn rất nhanh. Dương Thanh Tuyền chui đầu vào dọa, rất tiếc. Một pha đánh táo bạo luồn sâu và đánh hiểm của Dương Thanh Tuyền không thành công. Trông rất giống Lưu Gù. Một pha luồn sâu và đánh hiểm của anh thợ đục làng Đồng Kỵ đã thất bại. Và phải khen ngợi cho nữ đô trẻ Triệu Anh Thư của chúng ta. Một đòn đánh hiểm của Dương Thanh Tuyền, nhưng Triệu Anh Thư đã thoát đòn và có một pha đáp trả bằng một đòn đánh nổi chân anh thợ đục làng Đồng Kỵ lên khỏi mặt thảm và giành thắng lợi tuyệt đối ở trận đấu này. Đây không phải là một sự may mắn, đây là một kỹ năng, bản lĩnh thi đấu của nữ đô trẻ xinh đẹp Triệu Anh Thư. Anh thợ đục của làng Đồng Kỵ vẫn còn đang thở bằng tai, trông thân hình khá rắn rết. Có thể nói là Dương Thanh Tuyền của Đồng Kỵ cũng không phải là vừa, không phải dạng vừa. Như vậy là cảm ơn quý vị các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Nếu thấy hay và hữu ích, quý vị các bạn hãy chia sẻ để mọi người cùng được xem, và đừng quên đăng ký kênh để đồng hành cùng 24 giờ Sport. Một lần nữa xin được chào tạm biệt và cảm ơn quý vị và các bạn đã đến với 24 giờ Sport.